cho em hỏi là khi hỗ trợ cho người bị run tay chân, là giống như bị bệnh Parkinson đó chú, thì em để hai tay trên đầu thì người bệnh không cảm nhận được, nhưng khi em để vào trung tâm tiếp thu năng lượng thì họ cảm nhận nóng rõ rệt. Vậy em nên đặt tay ở đâu thì tốt hơn ạ? Bây giờ anh chị em ở lớp 3 trở lên, cho anh chị em đặt một tay trong cái hình chữ đẻ là ở trên cái phần dành tay để hỗ trợ cái phần não của mình, và một tay vào cái trung tâm tiếp thu năng lượng là tốt nhất. Chị mời Isabel dịch nha. Dạ con cảm ơn chú. So we have our first question for today, and someone said that when they assist people who have trembling hands, for example, in the condition of Parkinson's disease, then if they put if the transmitter put their hands on the recipient's head, the recipient said that they don't really feel the energy, but then if the transmitter put their hands on the recipient's ERC, then they can feel the energy better. So where should the transmitter place their hand? And so Mr. Lee said that in that case, you can so the transmitter, in this case, can put one hand on the recipient head and then the other hand on the ERC, and that is fine. Dạ, câu hỏi kế tiếp là